Xin chào cả nhà, hôm nay thì mình xin chia sẻ cho các bạn một trong những cái chủ đề rất là quan trọng. Hôm nay thì mình sẽ bật mí tất cả những cái tiêu chí về học đồ họa là như thế nào và tất tật về những cái câu hỏi của các bạn về trên thị trường hiện tại bây giờ. Để ít nhất là sau khi các bạn xem xong cái clip này thì các bạn sẽ có hình dung về cái nghề đồ họa của chúng tôi là như thế nào và bạn có mong muốn nó không. Và nếu mà chúng ta quyết định là chúng ta có nên có nó trong cái sự nghiệp tương lai của chúng ta không. Ok, thì hôm nay chúng ta sẽ nhìn vào cái bức ảnh. Hôm nay thì mình làm một cái slide. Và hy vọng cái slide này nếu mà nó mang lại những cái kiến thức cho bạn hình dung về cái nghề thì ok, các bạn hãy thả tim cho mình giúp mình nhá. Còn nếu mà các bạn có những cái ý kiến khác thì các bạn cứ comment xuống phần phía dưới. Và thậm chí là các bạn có thể liên hệ bên Zalo của mình để một cái mã quét QR Zalo của mình. Sau đó thì các bạn có thể quét và hỏi trực tiếp mình. Thì như vậy thì chúng ta sẽ call cho nhau, gọi điện cho nhau và chúng ta sẽ giải đáp nhau kỹ hơn nữa. Nhưng đây là một cái slide mình sẽ chỉ dành cho những các bạn thật sự là quan tâm đến cái việc là học thiết kế đồ họa. Mà học thiết kế đồ họa là phải có tiêu chí là phải đi làm ngay. Và đây là một cái khóa học online cực kỳ hoàn hảo dành cho bạn và nó bắt đầu từ trong cái ngày hôm nay. Nếu mà bạn đăng ký nó và bạn mong muốn nó thì chúng ta sẽ làm được điều ấy. Và tất nhiên cái việc đăng ký rồi những cái việc tư vấn của các bạn thì hoàn toàn là miễn phí nhé, các bạn nhớ nhá. Ok, chúng ta sẽ bắt đầu thôi. Ở đây có 3 tiêu chí. Chúng ta khi học đồ họa thì chúng ta sẽ học là học để theo nghề. Thứ hai là chúng ta để phục vụ công việc. Và thứ ba là chúng ta để kiếm thêm tiền và làm thêm. Đó, thì đây là những cái tiêu chí mình đưa ra. Đây là một trong những cái tiêu chí trong vòng mình dạy khoảng 20 năm rồi và làm nghề 20 năm rồi thì mình thấy rằng là có rất nhiều bạn dựa trên những tiêu chí đó thì hôm nay mình đúc rút và mình khẳng định lại cho các bạn để các bạn rõ hơn về cái con đường về thế nào gọi là học thiết kế đồ họa và nó là một nghề như thế nào. Đó, thì ok, các bạn nhớ nhá. Rồi, chúng ta sẽ tiếp tục nào. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục đi đến cái phần số 2 của chúng ta, đó là cái gì? Đó, thì các bạn nhìn vào đây cho tôi, được không ạ? Ok, tiếp tục đến cái phần slide số 2 thì chắc có lẽ là đây là những cái câu hỏi về khúc mắc cho các bạn thì tôi sẽ đưa cho các bạn 10 cái tiêu chí và những câu hỏi cực kỳ quan trọng trong việc nghề thiết kế đồ họa chúng ta là ai. Và hy vọng rằng sau những cái chia sẻ kinh nghiệm như thế này thì các bạn học ai cũng được, không nhất thiết phải học thầy Khánh. Ok, thì các bạn phải chọn cho tôi là cái người mà các bạn gửi gắm lòng tin rồi các bạn gửi gắm những cái thứ mà bạn mong muốn đến, đúng không ạ? Ok, các bạn nhìn vào đây cho tôi. Thì câu hỏi đầu tiên cho các bạn này về quyết định về học với thiết kế đồ họa thì chúng ta phải nhớ là ai sẽ là người dạy các bạn. Đúng không ạ? Có thể là thầy này, có thể là cô này, có thể là ai đó. Thì các bạn nhớ là học ai và học ở đâu. Và tất nhiên là trong quá trình học ai và học ở đâu thì cũng không bao giờ tôi khuyên các bạn nhá. Tôi khuyên các bạn một câu cực kỳ quan trọng này, đi học ai là học ở đâu này. Không nên nghe bất cứ một tư vấn nào dành cho cái việc là học ở chỗ đấy nó hay lắm. Mà chúng ta phải hỏi những cái học viên, hỏi những cái người mà người ta đã trải nghiệm qua những cái chỗ mà học chất lượng rồi và họ học và họ đạt được cái giá trị mục đích của họ là họ đã đi làm rồi và chỉ có một cái thứ chứng minh cho việc là học chất lượng hay không là cái người học đó đã đi làm chưa, người học đó đã lấy được cái kinh nghiệm đó, lấy được những kiến thức đó và đã làm được những cái vấn đề công việc chưa. Thì các bạn lưu ý cho tôi việc này nhá. Các bạn nhìn không? Còn cái việc học ở đâu thì tôi sẽ xếp sau, bởi vì lý do thật sự nói thật bây giờ các bạn là với xu thế trong tương lai của bây giờ chúng ta 4.0, 5.0 rồi thì có thể học trực tiếp và học online. Học trực tiếp thì nó sẽ có giá trị là các bạn tương tác nhưng thời lượng nó sẽ không được dài được. Mình chia sẻ thật sự. Còn học online thì chúng ta sẽ làm sao? Cái quan trọng nhất là học ai. Đúng không ạ? Có rất nhiều người, tôi thề các bạn là những người mà đã nghe video này sẽ có những người học online và đã từng học online là có những nơi, có những cái giáo trình mỗi một bài giảng nó chỉ có 15 phút thôi. Và 15 phút thì tôi nói cho bạn biết là tôi nói chơi cũng đã hết 15 phút rồi. Thậm chí là bằng 1/10, bằng 1 phần nhỏ bé của tôi trong một cái giáo trình của tôi thôi. Thì nói như vậy nó đã hết rồi. Thì lấy đâu ra mà chúng ta đi làm được. Một cái nghề người ta học 4-5 năm trời, tôi học ở mỹ thuật công nghiệp. Người ta làm vừa học vừa làm, đến bây giờ tôi làm mà nghề được 20 năm rồi mà tôi vẫn phải học thêm để làm sao tôi update, tôi luôn luôn cập nhật những cái giá trị về mới trong đồ họa để chia sẻ kinh nghiệm cho các bạn. Các bạn lưu ý cho tôi việc này nha. Vậy thì chúng ta phải chốt lại, đầu tiên là học ai và học ở đâu. Thì đấy là vừa rồi tôi phải chia sẻ cho các bạn. Hãy chọn những người có kinh nghiệm, hãy chọn những nơi có uy tín. Và những nơi uy tín chỉ có khẳng định bằng những cái gì ạ? Bằng những lời nói của những người đã được học ở đó rồi, họ đi làm rồi, họ comment về, họ phản hồi cho các bạn. Chứ bạn đừng có bao giờ hỏi bất cứ một tư vấn viên. Hỏi tư vấn viên thì tôi hỏi bạn nhá, người ta luôn luôn trả lời là đẹp, tốt và tất cả mọi thứ là bên anh có hết. Nhưng mà vấn đề là có được đâu. Bởi vì khi mà các bạn đóng tiền rồi,
Các bạn sẽ thấy cực kỳ vất vả trong cái chuyện là ôi học đâu không phải như tôi mong muốn, đúng không ạ? Ok, vậy thì tiêu chí số 2 chúng ta sẽ đi đến đó là cái gì? Thì xin mời các bạn để ý vào đây cho tôi. Tiêu chí thứ 2 là chúng ta phải quan tâm đến mà trước khi quyết định. Tất nhiên trong quá trình khi mà các bạn nghe những sự chia sẻ của tôi thì đừng quyết định đăng ký vội. Hãy nghe hết cho tôi tất cả những cái video hôm nay tôi chia sẻ cho các bạn. Tôi làm slide không có một tí hiệu ứng nào kinh khủng cả. Để làm gì? Để chúng ta tập trung vào cái phần nội dung để chúng ta hiểu rõ về một ngành nghề như thế nào, đúng không ạ? Thì các bạn nhớ là cái mức thu nhập của ngành nghề này là thế nào. Thì nói đó là cho bạn biết là cái ngành nghề thiết kế đồ họa của chúng ta thì kể cả là trong cái mùa Covid 2 năm vừa đời trước đây, tôi đang làm cái slide này, tôi đang làm cái clip này vào năm 2023 về cách đây 2 năm rồi, đó là Covid. Thì các bạn nhớ nhá, cái thời buổi đó là cái thời buổi mà chúng ta vẫn phát triển, bởi lý do sao ạ? Các bạn có thấy là nếu mà Covid hay là khủng hoảng rồi đó thì người ta bây giờ xu thế người ta vẫn làm online ạ. Và làm online thì bây giờ người ta có cái gì để nhìn vào, người ta có gì để tin tưởng thì người ta có cái gì á, đó là hình ảnh với design nó phải chuyên nghiệp. Là ảnh đấy, ảnh sản phẩm để quảng cáo đấy. Ví dụ bạn nào chạy quảng cáo về Facebook chưa? Bạn nào đã chạy quảng cáo về Google chưa? Bạn nào đã chạy quảng cáo trên TikTok chưa? Bạn nào đã làm ảnh trên Shopee chưa? Tôi đang liệt kê cho các bạn những cái gì sàn, những cái gì công cụ để chúng ta có thể kinh doanh. Và tất cả các ngành hàng hiện tại bây giờ người ta đang kinh doanh trên đó. Và kinh doanh như thế thì cái sản phẩm người ta đạt đến mức độ chuyên nghiệp. Chuyên nghiệp là gì? Phải đạt được tiêu chí về hình ảnh. Hình ảnh nó là gì? Nó chính là đồ họa của tôi. Được không ạ? Thì các bạn nhớ một điều rằng làm đồ họa chính là làm những cái ảnh. Và làm thiết kế bằng ảnh nhá. Tôi nói cho các bạn biết, làm phải chuyên nghiệp, phải trung thực. Và tất nhiên trong đó có rất nhiều tiêu chí để làm phân tích làm thế nào để hiểu được là một sản phẩm chuyên nghiệp như thế nào. Chứ không phải là những cái thứ mà chúng ta đưa niêm luật bố cục quá là. Có nghĩa là thực ra là học ở trường mỹ thuật công nghiệp thì sẽ có những tiêu chí đó. Học ở trường kiến trúc có rồi điều đó, học nhạc họa trung ương có cái điều đó, học ở trường sân khấu điện ảnh hay gì đó thì cũng có tiêu chí đấy. Nhưng khi đưa lên những cái hiện tại trên thị trường bây giờ và xu thế bây giờ thì người ta lại gồm có rất nhiều tiêu chí. Thứ nhất, bạn dùng về mặt hình ảnh. Nhưng tiêu chí thứ hai, content của bạn nó phải ứng dụng với ngay ngành nghề đó, ứng dụng với đối tượng khách hàng đó. Các bạn hiểu không ạ? Chứ chưa nói là chúng ta còn hiểu về marketing là gì, chúng ta hiểu về truyền thông là gì, chúng ta hiểu về chạy quảng cáo là gì. Để chúng ta đưa những cái thông tin của chúng ta, đưa cái khả năng sản phẩm của chúng ta đến cái nơi mà của khách hàng. Đó là giá trị về tiếp thị của sản phẩm của chúng ta và chúng ta có thể bán được không? Đúng không ạ? Vậy thì các bạn nhớ một điều rằng tôi lại nói lại một lần nữa cho các bạn. Đó là gì ạ? Về cái khả năng của cái ngành nghề nó rất là quan trọng. Và cái mức lương của nó thì tôi nói cho bạn ấy, đối với những người mà mới ra trường, như hồi xưa tôi mới ra trường thì các bạn nhớ một điều, hoặc là những cái bạn trẻ bây giờ mới ra trường và những người học sinh đã học tôi thì ok, nếu mà xem thế này chắc chắn là tôi sẽ nói cho các bạn biết rằng là bạn sẽ đạt từ 8 đến 10 triệu trong vòng giá trị đó là năm đầu tiên các bạn đi làm. Nhưng các bạn đến làm đến năm thứ hai, năm thứ ba thì càng ngày lương của các bạn sẽ càng cao. Và tất nhiên là lúc đó khi các bạn có kinh nghiệm rồi thì ngoài giá trị bạn làm lương thì bạn lại có những cái việc là bạn làm thêm bên ngoài. Rồi có những người rất là nhanh nhạy về marketing thêm thì người ta sẽ làm sao kiếm được thêm rất nhiều tiền. Nên cái số lượng kinh phí và số lượng thu nhập nó sẽ không tính và không cố định. Nhưng tôi sẽ nói mức độ đầu tiên cho các bạn, đó là xuất phát là các bạn mới ra trường, bạn vừa học xong thì bạn sẽ đạt ở mức lương đó là từ 8 đến 10 triệu nhá. Và nếu cái số lượng lương như thế này mà đối với ai cảm thấy nó rất ok và nó có khả năng về thăng tiến thì các bạn hãy lưu ý cho tôi việc này. Còn nếu mà các bạn mong muốn một cái mức lương là ra ngoài mà tôi đạt là mấy chục triệu, mấy trăm triệu thì thôi ok, đây không phải là video của các bạn. Đây không phải là những thứ mà các bạn cần xem cho cái ngày hôm nay, cực kỳ mất thời gian. Ok, chúng ta hãy chuyển sang việc khác, được không ạ? Ok, chúng ta sẽ chuyển xuống cái số 3 thì tôi cũng khẳng định lại số 2 là nó là một trong những ngành nghề được gọi là thuốc bổ, được ứng dụng cho tất cả các ngành nghề. Thời trang có cần về thiết kế đồ họa để làm ảnh về sự kiện chạy quảng cáo không? Ok, làm về nhà hàng có cần không? Làm về bao bì nhãn mác có hết tất cả những cái đấy. Thì các bạn nhớ cho tôi là cái mức thu nhập và đây là cái nghề cực kỳ quan trọng. Nó là thuốc bổ, nó hỗ trợ cho tất cả các nghề trên thị trường hiện tại bây giờ và ai cũng cần. Ai cũng phải cần cái bộ phận này, đó là về thiết kế đồ họa. Và tất nhiên mức thu nhập thì tôi đã khẳng định lại cho các bạn rồi, tôi chỉ nói mức đầu thôi. Còn cái mức đằng sau nó tùy thuộc vào cái khả năng của bạn, mong muốn bạn mức lương bao nhiêu thì bạn sẽ phải suy nghĩ và hành động nó tương thích. Ok, bây giờ chúng ta sẽ đến bước số 3. Câu số 3 là câu cũng cực kỳ quan trọng và tôi đã đúc rút được từ rất nhiều năm kinh nghiệm tôi đi làm. Đó là nghề này có gì nghề này trong tương lai nó như thế nào. Thì đấy, vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn, nó cực kỳ quan trọng và luôn luôn phát triển ạ. Bởi vì càng ngày càng phát triển bao nhiêu thì bây giờ làm online bao nhiêu thì cái hình ảnh của các bạn phải làm chuyên nghiệp bấy nhiêu ạ.
Ok, có nhiều người cứ bảo là con AI nó sẽ giúp ích cho, đúng rồi, nó sẽ hỗ trợ cho người design của chúng ta tốt, thiết kế nó nhanh hơn, nhưng các bạn nhớ một điều rằng là mỗi một con người của chúng ta đều có một sở thích. Có những người thích ăn cay, có những người thích ăn mặn, có những người thích ăn nhạt, có những người thích ăn ngọt, rồi có những người thích nó phải là màu nóng, có những người thích màu lạnh. Thì nói thật cho các bạn biết là AI nó giúp cho chúng ta là thiết kế, hỗ trợ thiết kế nhanh thôi, còn tư duy tất cả những tiêu chí đấy vẫn phải là từ người thiết kế, người ta đã học một cách bài bản, học một cách đúng nghĩa thì người ta mới làm được điều đó, các bạn nhớ nhá. Ok, thì cái nghề này là nghề trong tương lai rồi, và cái nghề này là ứng dụng và mãi mãi, và nó luôn là sống đồng hành và cùng phát triển cùng với thương hiệu. Nên bạn yên tâm một điều rằng chúng ta là nghề bền. Tại sao nói nghề bền? Bởi vì tôi thấy rằng là bây giờ đến cái mùa, đặc biệt năm 2023 này, đây là cái dịp cuối năm, có rất nhiều công ty đã từng phá sản, có rất nhiều những chỗ các bạn phải mất việc, và có nhiều chỗ bị cắt giảm nhân sự. Tôi nói thật cho các bạn biết là đấy là một các bạn đó là nghề chúng ta chọn như thế nào, đúng không ạ? Sự khó khăn của người ta như vậy thì tất nhiên người ta cắt giảm thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái công việc của các bạn. Ok, và lúc này tôi sẽ nói cho đó là đây là một cái nghề cực kỳ quan trọng, đó là sức bền, sức dài, và nó là một nơi ứng dụng rất là lâu năm, được không ạ? Và các bạn nhớ một điều rằng tôi lại khẳng định lại đây là thuốc bổ, nó là đứng đồng hành của các bạn. Bạn có thể để học một nghề khác, nhưng bạn có thể học song hành nghề đồ họa để làm sao bổ sung và hỗ trợ cho chúng ta trong cái việc làm của chúng ta. Nên chính vậy bạn hãy nhìn xuống phía dưới cái miếng màu xanh của mình, đó là học theo nghề là một đấy, học thứ hai để phục vụ công việc đấy, và thứ ba là học để làm gì á, để kiếm thêm việc, đúng không ạ? Thì đây là tôi đang nói là tiêu chí nó là đứng song hành đi kèm của tất cả các nghề, và hy vọng rằng nó sẽ mang lại cho những cái nghề đó có những cái giá trị khẳng định bằng những con số. Ok, bây giờ chúng ta sẽ đến câu số 4. Và cái câu số 4 thì các bạn nhớ một điều rằng khi học thì chúng ta liên quan đến giáo trình là như thế nào, lộ trình ra sao, cái này quan trọng, đúng không các bạn? Ok, thì cái giáo trình thì các bạn nhớ một điều rằng mình học chọn ai rồi, mức thu nhập ok rồi, ngành nghề đã sao rồi, thì chúng ta phải nói giáo trình nó phải cực kỳ sát với thực tế. Có nhiều người đã từng nói cho tôi câu hỏi là thầy ơi, em làm thì làm được nhưng mỗi tội em không sáng tạo được thôi ạ. Thì thực ra là đối với tôi thì theo cá nhân của tôi định nghĩa cái sự sáng tạo nó là gì? Đó là quy trình làm ra một cái mới. Và cái mới thì nó phải có tính ứng dụng trên thực tế. Thì các bạn nhớ nhé, ứng dụng trên thực tế là có nghĩa là bạn đã có một cái tư duy của một người marketing rồi. Tư duy bạn làm ra những cái thứ mà thị trường người ta thích rồi. Có nhiều người khi làm ra một sản phẩm đẩy lên trên những cái cộng đồng về design, ok, có những người là khen, có những người nào chê. Có những người chê thì người ta bảo là ok, chỗ này nó chưa được, nhưng mà khổ quá, cách người ta làm ra nên người ta đã nghiên cứu tập khách hàng họ rồi, và hàng nghìn con người khách hàng họ người ta thích cơ mà, đúng không ạ? Còn tất nhiên cũng rất là cảm ơn những cái nguồn năng lượng là các bạn góp ý để chúng ta cố gắng tốt hơn, nhưng đó là một trong những cái mà chúng ta có thể biết được rằng thị trường chúng ta ra sao, và chúng ta biết được tập khách hàng của chúng ta ra sao, để chúng ta thiết kế ra những cái gì ứng dụng nhiều nhất trên thị trường và hợp với khách hàng. Thì đấy là việc cực kỳ quan trọng. Các bạn có đồng ý với tôi là tất cả những cái doanh nghiệp đi đến với những người designer chúng ta, yêu cầu chúng ta và làm việc với chúng ta về một cái nhãn mác, mà làm việc về một thiết kế về đồ họa nào đó, thì người ta đã có nghiên cứu thị trường không ạ? Người ta bỏ tiền ra chạy quảng cáo, người ta bỏ cái bộ phận marketing ra, người ta để nghiên cứu thị trường, người ta tìm hiểu màu sắc, con chữ rồi thiết kế như nào của đối thủ cạnh tranh. Vậy tôi hỏi bạn nhé, các bạn nhá, người ta có tư duy về mỹ thuật không? Người ta có tư duy về thị trường không? Đúng không ạ? Và tất nhiên khi mà người ta gặp bất cứ một ông thiết kế nào thì người ta đặt ra câu hỏi là gì? Đặt ra các tiêu chí là em ơi, em thiết kế cho tôi cái này nó phải như thế này như thế nọ, đúng không ạ? Bởi vì lúc đó là người ta đang nói từ tiêu chí, người ta nghiên cứu khách hàng. Vậy đối với những người designer của chúng ta, đáng nhẽ chúng ta phải rất là hồ hởi, chúng ta sẽ phải rất mừng, bởi vì đã có một người thu thập chúng ta về kiến thức đó, và chúng ta định vị được là những phong cách trên thị trường như thế nào, chúng ta biết được khách hàng họ suy nghĩ như thế nào về những tác phẩm thiết kế, thì đáng nhẽ chúng ta học vào điều đấy, đúng không ạ? Vậy thì tôi khẳng định là cho các bạn biết là giáo trình của chúng ta chắc chắn là phải liên quan đến việc là gì? Phải cực kỳ sát về mặt xã hội, cực kỳ sát về mặt ứng dụng thực tế để làm ra những sản phẩm, đúng không ạ? Và lộ trình nó như thế nào thì chắc chắn là phải liên quan đến việc nào đó là gì ạ? Tôi bật mí cho các bạn đó là gì? Học và phải đi theo bài, phải kèm theo bài. Và cái kèm theo bài, trong cái bài đó nó có hai phần cho bạn, đó là tư duy về nghề, là tỷ lệ màu sắc bố cục. Nhưng phần thứ hai nó phải được chia sẻ về mặt kinh nghiệm. Thứ hai, kinh nghiệm là gì đâu ạ? Tại sao một ông kinh nghiệm là phải chia sẻ? Thì cái người mới chúng ta học mới tốt được. Bởi vì kinh nghiệm nó người ta lấy được 2-3 năm, người ta hiểu khách hàng rồi, người ta hiểu màu sắc rồi. Thậm chí nào những người có kinh nghiệm như 20 năm như tôi chẳng hạn, tôi học mỹ thuật, tất nhiên màu sắc tôi có thể nói hàng năm trời, nói vài chục năm trời cũng không hết được. Tôi nói thật cho bạn biết luôn. Và những người thầy của tôi thì cực kỳ quan trọng đối với tôi. Hồi xưa thầy tôi bắt tôi là gì? Phải đi làm tay. Làm tay để làm gì mà trong khi đâu có máy, đúng không? Bởi vì đó là luyện cái khả năng về sắc độ cực kỳ ok, và luyện cái khả năng về nhẫn của tôi cực kỳ ok. Và tất nhiên tôi phải học lắng nghe.
các bạn ạ. Ok, thì lúc này tôi sẽ không bàn rông dài nữa. Thì lúc này cái lộ trình của chúng ta nó sẽ phải làm sao tiêu chí cực kỳ thực tế. Phần thứ hai, lộ trình phải đi theo bài và được kèm và tương tác thường xuyên. Các bạn nhớ cho tôi nhá, đừng bao giờ nghĩ mình là người quá thông minh. Tôi đã từng dạy rất nhiều những cái giám đốc rồi, họ rất thông minh, họ học bài một bài sau, ok mình làm được Khánh ơi, ok. Sau khi làm xong thì đến cái buổi hôm sau thì họ bận việc đó là họ phải đi tìm khách hàng, họ đi nói chuyện với khách hàng, họ làm sao đi chốt khách hàng. Tất nhiên sẽ không còn thời gian nữa, và không thời gian nữa thì người ta sẽ không có tiêu chí làm bài, thì đến bài hôm sau họ lại quên. Đó, thì tôi nghĩ rằng là giám đốc chắc có lẽ là thông minh. Và nhớ một điều rằng để muốn chúng ta đi làm ngay, và như tiêu chí của tôi nói, đây là một khóa học cực kỳ hoàn hảo dành cho bạn, nhưng bạn phải bỏ ra từ giá trị như thế nào, bạn phải tương tác như thế nào đối với những người có kinh nghiệm. Kiểu giống chúng ta mua quyển sách ấy, chúng ta không biết gì đi mua quyển sách, chúng ta không biết gì chúng ta nên mạng search về từ khóa đó, đúng không ạ? Và chúng ta không biết gì nữa thì chúng ta đi nói chuyện với những người kinh nghiệm trong cái mảng đó. Thì tôi là người có kinh nghiệm, tôi 20 năm rồi mà, đúng không ạ? Ok, thì cái điều đấy là cái điều mà các bạn nhớ là cái giáo trình nó phải thực tế, chứ không phải là hôm nay ok cái này nó như thế này, nó hàn lâm như này, nó màu sắc. Thì nói thật cho bạn biết là nhiều bạn tôi cũng nói luôn, tuy rằng tôi học mỹ thuật nhưng tôi cũng không khuyến khích những người nào mà bây giờ đang mới học mà mong muốn rằng chuyển nghề, muốn là gì muốn phục vụ cho công việc mình, là bảo thôi em đi học mỹ thuật 4 năm nữa đây để em về em học cho nó chuẩn chỉnh. Ok, 4 năm nữa thì cái sự tư duy rồi những cái vận động của thị trường nó đã khác nhau lắm rồi, đúng không ạ? Ok, bây giờ chúng ta sẽ bàn đến câu số 5. Ok, từ 1, 2, 3, 4. Nếu các bạn có comment gì, nếu các bạn có ý kiến gì, và nếu các bạn có những cái ý kiến hay hơn nữa, ok, bạn hãy đóng góp vào dưới phần comment cho mình. Để thứ nhất là những cái người mà xem video của mình sẽ được đọc, được xem, được nghe, và để hiểu thấu được về nghề đồ họa của chúng ta là gì. Sau đó thì chúng ta sẽ có cái cách nhìn tổng quan. Và cũng rất là cảm ơn những cái bạn nào mà đã góp ý cho mình về trong cái video ngày hôm nay. Ok, tiếp tục chúng ta sẽ đến tới câu số 5. Và câu số 5 thì đây là một cái câu mà đã có rất nhiều học viên của tôi hỏi tôi là: thầy Khánh ơi, nếu mà em muốn học đồ họa thì có cần vẽ tay không? Thì các bạn nhớ nhá, trong nghề đồ họa của chúng ta nó rất là rộng. Ví dụ các bạn thiết kế về truyện tranh, sách báo tạp chí, bìa truyện tranh thì chắc chắn là phải vẽ tay rồi. Và chắc chắn nếu mà ai là người mong muốn vẽ tay và thiết kế đồ họa mà theo cái nghề đó thì chắc có lẽ là chỉ có trong những cái trường về chuyên nghiệp theo kiểu đúng nghĩa của việc là vẽ tay và hoa tay thôi. Ví dụ mỹ thuật công nghiệp, Đại học Kiến trúc Mỹ thuật Việt Nam, Nhạc họa Trung ương, rồi những cái ngành nghề trong thành phố Hồ Chí Minh, ok, những cái trường đó, ok, thì các bạn hãy chọn vẽ tay cho tôi, thì nó sẽ hợp với cái mà bạn đang chọn. Định hướng nghề của bạn đó là gì? Theo game là một đấy, thứ hai là truyện tranh này, thứ ba là còn một cái nghề nữa là các bạn có thể thiết kế những cái thiết kế sản phẩm áo thun mà vẽ từ tay, mà vẽ theo cái xu hướng của thị trường, vẽ theo xu hướng tâm lý của những người khách ở vùng miền đó. Ví dụ thậm chí là có nhiều người làm về thiết kế về áo nhưng lại thị trường nước ngoài, thì chắc chắn là bạn sẽ phải có bộ phận nghiên cứu về thị trường đấy chứ. Và phần thứ hai là chúng ta vẽ tay thì cực kỳ tuyệt vời, bởi vì sự sao chép nó sẽ cực kỳ vất vả. Đó, thì các bạn nhớ nhá, cái vẽ tay nó sẽ liên quan đến một số ngành nghề như vậy. Còn tất nhiên đồ họa của chúng ta hiện tại bây giờ tôi nói khẳng định lại một lần nữa cho các bạn, đó là đồ họa chúng ta đó là biết vẽ tay thì tốt nha. Còn nếu mà không biết vẽ tay thì chúng ta đang làm đồ họa, đó là đồ họa thương mại, thì các bạn có thấy là những sản phẩm này tí nữa các bạn sẽ xem nhiều sản phẩm tôi sẽ liệt kê cho các bạn và có một cái hình dung cho các bạn dễ nhìn hơn về cái việc của chúng ta. Nhưng đồ họa của chúng ta khẳng định lại là gì ạ? Nếu chúng ta muốn làm về thương mại, ví dụ thiết kế banner, poster, standee, tờ rơi, tờ gấp, menu, catalog, thì các bạn nhớ một điều rằng chưa chắc không cần vẽ tay đâu ạ. Các bạn chỉ cần học về bố cục, màu sắc, tỷ lệ, và chúng ta học về content của cái gì của ngành nghề, và chúng ta học về những người có kinh nghiệm là bạn sẽ làm được điều đó. Các bạn nhớ nhá. Thì nhưng ở đây cũng cần một cái tiêu chí là bạn có chịu khó không, bạn có chăm chỉ không. Chứ hôm nay lại thấy cao hứng lên, ok tôi thấy một cái gì đó đồ họa hay lắm, họ kiếm tiền được nhanh lắm thì ok, chúng ta mong muốn đi thì không nên. Các bạn hãy dừng ngay cái việc đó đi. Hãy xác định đây là một nghề cực kỳ là cụ thể. Và phần thứ hai, chúng ta cũng phải đổ mồ hôi ra, chúng ta phải đổ công sức ra, suy nghĩ ra cho nó, thì sau này chúng ta mới tiến được chứ ạ. Không có cái gì nó dễ quá đâu ạ. Được chưa? Ok, đến câu số 6 của chúng ta, đó là cái gì ạ? Đó là đồ họa cần bao nhiêu thời gian để đi làm. Thì đối với tôi thì các bạn nhớ một điều rằng đồ họa về 2D, đồ họa 3D, đồ họa 4D của chúng ta, hoặc là đồ họa có nhiều cái đồ họa khác nữa. Thì riêng với đồ họa tôi đang làm cho các bạn và tôi đang dạy rất nhiều bạn, đó là đồ họa về nhận diện thương hiệu, và nó thiên về 2D, thì ở đây chỉ cần thời gian trong vòng 1 tháng rưỡi đến 2 tháng thôi là các bạn sẽ đi làm được.
Bạn sẽ làm được nhá. Và đi làm như thế nào thì các bạn nhớ nào. Bạn thấy em học 1 tháng rưỡi 2 tháng mà tại sao vẫn chưa làm? Bởi vì làm sao? Em mong muốn công việc của mình là đi làm ở một cấp độ nào. Còn làm được thì chắc chắn. Được chưa? Nhưng với điều kiện là gì? Một ngày bạn phải dành cho tôi 1 đến 2 tiếng và một ngày bạn phải làm cho tôi 1 đến 2 bài. Bạn gửi cho tôi và tương tác thường xuyên như vậy. Tôi đảm bảo cho bạn biết là trong vòng 1 tháng đến 1 tháng rưỡi đến 2 tháng là câu chuyện của chúng ta đã đi làm rồi. Đúng không ạ? Nhưng tất nhiên công việc của bạn nó sẽ không được cao vút như cái thứ mà ôi em học xong này em muốn là 30 triệu, 40 triệu, 50 triệu, 60 triệu, 100 triệu, không có. Các bạn nhớ nhá, dừng lại ngay việc đó. Chúng ta hãy khẳng định lại với nhau một lần nữa đó để chúng ta đi làm được. Nhưng sau cái quá trình đi làm này thì nói thật cho các bạn biết rằng là những người học tôi không bỏ các bạn ấy. Các bạn biết sau khi học tôi xong và ra trường thậm chí đi làm, bây giờ đi làm mấy năm rồi vẫn tương tác với tôi. Thầy Khánh ơi, cho em hỏi là cái này báo giá cho khách như nào? Thầy Khánh ơi, cái này thì phải xử lý kiểu gì mà người ta gửi file cho em nó gặp bị lỗi như này thì kiểu gì bây giờ? Đấy thì có rất nhiều câu hỏi nữa và kinh nghiệm thì chắc có lẽ nó không bao giờ hết được. Nên chúng ta hãy giữ cái mối sợi dây cho nhau. Và tất nhiên thầy Khánh thì cũng có những cái dịch vụ thiết kế ngoài. Và tất nhiên dịch vụ nữa là ok, thì cũng tận dụng cái này thì cũng quảng cáo nó một tí nữa. Tôi chuyên gia về thiết kế logo và nhận diện thương hiệu. Và tất nhiên cái nhận diện thương hiệu thì tôi đã thiết kế cho rất nhiều thương hiệu rồi. Và tất nhiên đó là một sợi dây mà tôi rất là cần những người đồng hành cùng tôi, đó là những người học viên của tôi, những người sau này trở thành những người gì đó là đối tác của tôi, là những người song hành cùng tôi làm những cái dự án thiết kế. Và tất nhiên chúng ta sẽ đi đến nhau bằng cái gì đó là giá trị. Ok, thì các bạn nhớ nhá, học xong trong vòng 1 tháng rưỡi đến 2 tháng là chúng ta có thể làm được. Nhưng sau khi học xong đó thì các bạn sẽ nhớ một điều là chúng ta vẫn tương tác tiếp để tôi nâng cao trình độ cho các bạn. Đừng không nói chuyện với thầy Khánh. Đừng sau khi học xong rồi chúng ta chia tay với nhau. Ok, chúng ta hãy lan tỏa cái năng lượng đấy, nó sẽ cực kỳ tốt. Và thậm chí là sau này chúng ta sẽ có những cái nhìn nhận nó hay hơn trong thị trường được. Ok, tiếp theo chúng ta sẽ cơ đến câu số 7. Học đồ họa là làm những sản phẩm gì? Có nhiều người còn chưa tưởng tượng được ra là làm những sản phẩm gì mà tự nhiên người ta lại có thể thuê mình. Tại sao người ta phải trả tiền cho mình? Đấy, chúng ta ví dụ đi làm về sửa xe máy thì chúng ta nhìn cái xe máy thì chúng ta sửa làm sao để cho nó chạy được. Chúng ta đi làm sửa ô tô thì cũng thế, đúng không ạ? Chúng ta đi bán hàng thì chúng ta nhìn thấy sản phẩm chúng ta bán được cho khách hàng và khách hàng ví dụ thời trang người ta mặc lên. Nhưng sản phẩm đồ họa là cái gì? Đúng không ạ? Thì các bạn nhớ nhá, riêng cái sản phẩm đồ họa là những cái gì tôi liệt kê tạm thời cho các bạn. Tại vì nó nhiều lắm nên là không thể liệt kê hết được. Nhưng ít nhất các bạn sẽ nhìn thấy điều đó đây ạ. Ví dụ thiết kế banner. Các bạn sẽ nhìn thấy banner của chúng ta xuất hiện ở tất cả các chỗ hiện tại bây giờ trên thị trường. Ví dụ đặc biệt là kênh online. Ví dụ các bạn nhìn thấy trên Facebook không? Có rất nhiều hàng, có rất nhiều những doanh nghiệp, có những nhiều shop người ta bán hàng bằng dấu. Đấy là qua ảnh đấy. Và cái ảnh đấy nó trên đấy nó có gì? Nó có người mẫu, nó có nội dung, nó có tiêu chí muốn bán là cái gì. Đó, thì đấy là banner. Và banner có banner cho Facebook, banner cho website. Các bạn nhìn cái banner, những cái sự kiện, những cái slide chạy ảnh, đó là banner. Và tất nhiên là khi thiết kế là phải đẹp. Và đẹp như thế nào thì tôi cũng nói thật cho các bạn biết là để phân tích nó rông dài lắm. Nhưng tóm lại khi thiết kế được chúng ta phải hợp thị hiếu người ta. Phần thứ hai nhìn nó phải long lanh bắt mắt. Có nhiều người thì thiết kế quá mỹ thuật nên là ok, tôi vẫn châm trước những người đó. Những người đấy cực kỳ tuyệt vời. Nhưng giá như họ thay đổi đi một tí, họ vẫn giữ được cái giá trị về màu sắc tuyệt vời đấy, nhưng mà cộng thêm cái giá trị là làm thế nào để cho nó bắt mắt hơn, nó tốt hơn, tôi đảm bảo chắc chắn họ sẽ đi đến cái đích cực kỳ tốt luôn. Được chưa? Ok, thì đồ họa chúng ta gì? Banner, poster. Poster là gì? Đó là những cái thứ 60-90 người ta dán ở điểm xe buýt, người ta dán ở trung tâm thương mại, thậm chí người ta dán trước gì cửa hàng, nhà hàng của các bạn. Đó là một chương trình sự kiện nào đó, khai trương ra sản phẩm mới, rất nhiều vân vân và mây. Ok, thì đấy là poster. Standee thì các bạn cũng nhìn thấy rồi. Tờ rơi đã phát ở ngã tư ngang đường, rồi phát ở trong hội nghị, rồi phát ở các chương trình. Đấy, poster, banner, rồi tờ rơi, tờ gấp, menu vào nhà hàng các bạn, rồi catalog là các bạn sẽ nhìn thấy ở rất nhiều doanh nghiệp có rồi, đúng không ạ? Bao bì nhãn mác, các bạn có thấy là tất cả sản phẩm nó đều có bao bì nhãn mác không ạ? Rồi có bao bì nhãn mác rồi, xong rồi có cái gì nữa à? Có logo, có nhận diện thương hiệu nhiều chưa? Bảng biển rồi card visit có nhiều lắm, và chấm có nghĩa là còn nhiều nữa, tôi không thể kể hết cho các bạn. Chắc có lẽ nếu kể hết cái này thì chúng ta phải mất rất nhiều năm mới kể hết được. Ok, thì đồ họa là làm những cái đấy, và nếu mà chúng ta làm được cái đấy thì yên tâm một điều rằng chúng ta đi làm. Thế thôi, đơn giản như vậy thôi à. Chứ bây giờ bảo là chúng ta biết rồi nhưng mà chúng ta không làm được thì ai thuê? Doanh nghiệp người ta là gì? Là tư nhân, và tư nhân thì bạn hãy đem lại cho tiền cho công ty thì công ty sẽ trả tiền cho bạn, đó là lương đấy ạ. Nên các bạn lưu ý cho tôi một điều như này. Thực chất, bản chất của lương của các bạn đó là từ khách hàng trả chứ không phải là từ ông giám đốc trả cho các bạn.
Các bạn lưu ý cho tôi việc đó. Nên bạn phải là người có giá trị, có nghĩa là bạn thiết kế được nhiều sản phẩm, được nhiều khách hàng ưng ý, thì có nghĩa là gì? Lương bạn cao. Còn lương bạn thấp thì nghĩa sao? Bạn chả làm được cái gì trong công ty cả, làm cái gì khách cũng chê, và tất nhiên là bạn sẽ làm rất chậm này. Chậm là một cái tệ rồi. Ok, tiếp theo thì đây là đồ họa, tí nữa tôi giải thích tiếp. Các bạn sẽ nhìn một mặt hình ảnh trong cái phần câu 7 này ở phần phía dưới nhá. Ok, tiếp theo chúng ta sẽ có câu 8. Đây là một chủ đề có rất nhiều người đã từng bảo thầy Khánh ơi, giới thiệu cho em là cách làm CV xin việc như thế nào. Có đúng không ạ? CV xin là hay là portfolio thì cũng thể thế rồi. Bản thân nó chính là những cái sự các bạn làm ra, những cái tác phẩm của các bạn. Tôi gọi là tác phẩm bởi vì tôi rất là trân trọng những cái thiết kế của các bạn, chứ tôi không gọi là sản phẩm nhá. Tôi gọi là tác phẩm. Đó là thiết kế banner, thiết kế poster, thiết kế standee, thiết kế tờ rơi, tờ gấp, menu, catalog, thiết kế logo, bộ nhận diện thương hiệu, rồi bao bì nhãn mác. Các bạn thiết kế cho tôi, và mỗi một cái đấy bạn đều lưu bằng ảnh, và bạn có tài liệu cho nó để chứng minh rằng đây là tài liệu thật. Và đã có rất nhiều người ta xem được, học hỏi trên Behance, có tài khoản trên Behance ấy, tích vào một cái họa sĩ thiết kế nào thì họ đã làm được cái gì, ảnh ở đấy đó. Ok. Phần thứ hai, bạn có thể lưu trên Facebook, bạn có thể lưu bằng file PDF, bạn có thể lưu bằng Pinterest. Tôi cũng có những học sinh đã rất nổi tiếng trên Pinterest. Và tất nhiên là khi nhìn vào điều đó thì khách hàng người ta sẽ thấy là bạn này làm được. Nhưng đấy là cái giá trị điểm cộng đầu tiên để người ta quyết định là gọi điện cho cái nhân sự đó là hãy đến công ty thử việc hay không, gọi điện cho cái nhân sự đó để có thể làm một cái công việc mới, hoặc là làm thêm một cái dự án ngoài được không. Thì cái CV của các bạn là các bạn sẽ phải ít nhất bạn phải có 200 tác phẩm. Bạn nhớ nhá, có 200 tác phẩm. Vậy thì trong quy trình về học thì tại sao chúng ta không xây dựng từ đầu, ngay từ bây giờ, nếu chúng ta bắt đầu từ khoa học? Các bạn đồng ý tôi điều đó không ạ? Chứ có nhiều người bảo là em học xong thì em mới xây dựng. Ôi trời ơi, em muộn quá rồi. Em hãy học đến đâu thì em xây dựng đến đấy cho tôi, được chưa? Vậy nhưng mà em mới thì em học làm được cái gì? Ok, thì vậy thì chúng ta đi chậm một tí. Hồi xưa tôi đi 5 năm còn chả nói gì đâu, không chi bây giờ các bạn cứ mong muốn là cứ thôi em mất khoảng 2 tuần 1 tuần em làm cho nhanh, xong em ra em xin việc. Tôi thề các bạn không bao giờ ngấm được, không bao giờ có giá trị được. Được chưa? Thì câu số 8 của chúng ta đó là CV xin việc như thế nào. Và tôi cũng bật mí luôn là cái CV sau khi làm xong thì bạn gửi lên đâu. Ví dụ các bạn có nhìn lập lên cho tôi Pinterest, thứ hai tài khoản trên Behance, tiếp theo Facebook, tiếp theo PDF, các bạn có thể gửi về đó. Cực kỳ tuyệt vời cho các bạn. Và hãy biến cái Facebook của mình trở thành cái gì á? Đó là cái nơi mà chứa đựng những cái thông tin về bạn. Và chúng ta không dùng Facebook để làm gì ạ? Để nói chuyện tán gẫu với nhau, mà hãy dùng Facebook để đấy chúng ta sẽ nâng cao cái thương hiệu cá nhân của các bạn. Và đã có rất nhiều người đã mong muốn rằng ok em ơi, em muốn đi làm, em muốn gì thì hãy xây dựng thương hiệu cá nhân đi. Thì đây chính là giá trị xây dựng thương hiệu cá nhân trong điều kiện cho phép đối với những người đầu hàng. Thì câu số 8 của tôi đã nói cho bạn CV rồi. Và sau khi làm xong thì bạn muốn gửi việc đâu? Có nhiều người bảo nó thầy ơi em muốn xin việc, em muốn xin việc này làm cách nào? Ok, thì các bạn nhớ nhá, sau khi học xong các bạn có liên hệ trực tiếp với tôi sẽ cho các bạn vào cái nhóm của tôi thiết kế. Thiết kế đây là nhóm thực tế nhé, các bạn nhớ nhá. Tôi nhận những cái công việc của khách hàng về, ok bạn sẽ vào đó bạn làm. Và tất nhiên khi bạn được duyệt thì bạn sẽ được tiền. Còn nếu các bạn được duyệt thì ok, bạn sẽ là một trải nghiệm. Và sau khi trong quy trình khi các bạn làm tôi một thời gian sau thì bạn sẽ xây dựng CV, thì bạn sẽ đi đến một cái công ty. Bạn xin công ty bằng cách nào? Bạn có thể gửi cái CV của mình vào các hội nhóm về thiết kế, thì trên đấy có các doanh nghiệp, người ta sẽ nhìn cái CV của bạn. Và tất nhiên là người ta sẽ nhìn thấy điều đó, và người ta lại thấy bạn là up thường xuyên trên những cái group trên Facebook là về cộng đồng, về design, rồi làm freelance gì đó. Bạn thấy tất nhiên có rất nhiều người là có thể khen chê, nhưng trong cái số khen đấy lại có những doanh nghiệp và người ta nghĩ rằng tội gì tôi phải mất thời gian trong việc giải thích là tại sao tôi thích cái này, đúng không? Người ta sẽ gọi điện trực tiếp, inbox trực tiếp với các bạn, và bạn yên tâm điều rằng cái gì thì rất chúc mừng các bạn, bạn đã được gì người ta tương tác. Và phần thứ hai cũng có khả năng các bạn sẽ đi làm. Các bạn hiểu chưa? Vậy thì chúng ta làm gì ạ? Chúng ta cứ làm và up, chúng ta làm và up, chúng ta làm và up, cứ up lên như vậy. Chúng ta phải là giấy ạ, chúng ta giống như là người đi gieo hạt ấy, đi tìm gieo những cái hạt đó vào khắp nơi để cho mọi người biết rằng tôi là Nguyễn Văn Na, tôi là người thiết kế đồ họa và tôi làm được rất nhiều thứ, được không ạ? Thì cái cơ hội của chúng ta đến nó càng rộng hơn ạ. Ok, thì cái câu số 8 của tôi đó là làm CV xin việc như thế nào. Thì như tôi đã nói, tôi khẳng định lại cho các bạn, đó là gì? Đó là làm được những sản phẩm thực tế trên thị trường. Câu số 9 của chúng ta là học xong thì xin việc kiểu gì đấy. Vừa rồi tôi vừa nói luôn. Ok, nói tự nhiên nói thành một mạch nên là chúng ta có thể là hai câu giống nhau. Đấy, ví dụ thế. Thì các câu là học về xin việc như thế kiểu gì. Đấy, thì vừa rồi tôi chia sẻ cho các bạn. Và cái này có nhiều người bảo nó có cần bằng cấp không? Nói thật cho bạn biết, tất cả những cái công ty người ta đi tuyển việc cho các bạn, tại sao người ta lại cứ bảo là em ơi em phải học ở trường này thì tôi có nghĩa là tôi sẽ chấm cho bạn điểm cộng. Đúng rồi, bởi vì sao người ta cái trường
cái trường đấy nó đã nổi tiếng lắm rồi, và trường đấy đã ra đời có rất nhiều họa sĩ thiết kế, người ta đã làm rất tuyệt vời rồi, nên người ta lấy tiêu chí chất lượng của trường đó để đo. Nhưng chúng ta là những người không phải học trường đó thì sao? Và chúng ta có cơ hội không? Có chứ, bởi vì làm sao? Chúng ta trình bày cho họ là những sản phẩm làm đẹp, làm tốt, làm bắt mắt, thế là người ta sẽ chọn cho mình đi rồi. Người ta cũng quan trọng nhất là gì? Trông cái phong cách của em hợp với nhà tôi mời bạn đến. Nhưng đầu tiên người ta chỉ cho bạn là đầu tiên là điểm cộng, là tin tưởng của bạn, đây là những sản phẩm bạn đang làm thôi. Còn sau khi đến thì kiểu gì nó chẳng giao việc cho bạn. Em ơi, em hôm nay tôi thử việc cho em nhá, từ 2 giờ đến 4 giờ tôi đưa cho một công việc thiết kế cho tôi một cái poster như thế này. Từ đến 4 giờ thì bạn phải nộp lại cho tôi, và tất nhiên nộp lại tôi xem lại là bạn có làm được không, hay là những cái ảnh kia bạn lấy về bạn dở vờ là bạn làm CV thì chết. Tôi đảm bảo cho bạn biết là chắc chắn người ta sẽ loại bạn ngay. Nên là đừng có nghĩ rằng doanh nghiệp người ta là những người không thông minh nhá, người ta cực kỳ thông minh. Và chỉ cần nói câu thứ hai khi phỏng vấn cho người ta biết em là người có kinh nghiệm hay không rồi. Nên tôi thể cho các bạn là sống trong cái nghề đồ họa này, tôi mới biết rằng là chúng ta phải vượt qua những cái ngưỡng cửa đấy, và chúng ta phải biết rằng họ làm cái gì, họ thi cái gì thì chúng ta mới thành công được, không không? Ok, và tôi sẽ bật mí cho các bạn khi mà chúng ta đi vào chi tiết những khoa học. Ok, tiếp theo, học xong xin việc kiểu gì đấy tôi trả lời cho bạn. Và cái câu số 10 thì là cái câu cực kỳ quan trọng, là học xong có cần học thêm cái gì không? Thì tất nhiên đến thầy Khánh bây giờ vẫn học thêm. Đó, tôi sẽ giới thiệu cho các bạn là tôi có khoa học về UI UX, đó là giao diện người dùng và trải nghiệm người dùng. Cái quan trọng nhất là tôi sẽ tìm ra cái giá trị là làm thế nào để tăng cái giá trị tiếp thị của sản phẩm được. Hồi xưa thì người ta bảo là có website nó là một sự tuyệt vời, nhưng bây giờ website không phải là cái mà chỉ là đủ thôi, mà nó còn có các tiêu chí để làm thế nào để nó bán được nhiều hàng lên. Và chúng ta phải chứng minh một con số, chúng ta phải chứng minh bằng các tính năng để làm sao cho cái doanh nghiệp đấy, những cái website đấy, những cái app đấy nó càng ngày nó càng phát triển và doanh số nó càng cao, thì đấy mới là quan trọng chứ, đúng không các bạn? Chứ còn chúng ta nói ok thì vẽ giao diện ấy, nói thật cho các bạn quá dễ. Figma dễ không? Ok, tiếp theo chúng ta học về Photoshop quá dễ luôn, đúng chưa? Và tất nhiên làm điều đó thì không đến cái nơi mà các bạn. Vậy thì bạn muốn học về những cái tiêu chí về đấy thì như này, và tôi cũng khẳng định lại cho bạn biết là để muốn trở thành một người designer đúng nghĩa, người ta có tiêu chí. Thứ nhất là kỹ năng cứng. Kỹ năng cứng là gì? Là nghề nghiệp của các bạn đấy, là chúng ta phải có tư duy màu sắc vô cùng. Thì những cái tư duy màu sắc vô cùng ấy tôi sẽ dạy cho các bạn, và tôi chuyển hóa tất cả những giá trị hàn lâm đấy trở về những cái thiết kế nó thực tế và nhìn cho các bạn nhìn rồi. Phần thứ hai, kỹ năng mềm là khả năng ăn nói của các bạn cũng phải tốt lên. Nếu bạn nào ăn nói chưa tốt, tập, đúng không? Chả có gì là không làm được cả, tập thôi, nói được ngay, đúng không ạ? Tiếp theo chúng ta phải có cái kỹ năng gì ạ? Đó là kỹ năng về marketing, truyền thông, đúng không ạ? Thì các bạn nhớ một điều rằng các bạn thiết kế một sản phẩm, ví dụ tôi hay hỏi là em ơi, thiết kế đồ họa là nó là màu gì? Thiết kế về máy điều hòa là màu gì? Thiết kế về đồ ăn thì nó màu gì? Đấy, tôi đang hỏi rất là đơn giản đấy. Vậy thì nội dung content nó ghi trên đấy là như thế nào? Các bạn có thấy là trong bản thiết kế nó gồm có ảnh này, phần thứ hai có logo này, phần thứ ba là có nội dung text này, và cuối cùng là nó địa chỉ điện thoại không? Vậy thì những tiêu chí đấy nó đã sát hợp với cái khách hàng của chúng ta chưa? Vậy chúng ta có đi học content không? Chúng ta có thể học về marketing để chạy quảng cáo không? Để chúng ta biết rằng là cái sản phẩm của chúng ta sẽ xuất hiện trước mặt của họ ở đâu. Bởi vì làm online bây giờ mà không biết là cái sản phẩm chúng ta xuất hiện đâu thì chúng ta thất bại là cái chắc còn gì nữa, đúng chưa? Ok, tiếp theo. Vậy thì chúng ta biết TikTok không? Chúng ta biết YouTube không? Chúng ta biết Facebook không? Chúng ta biết Shopee không? Chúng ta biết Pinterest không? Đúng không ạ? Và tất nhiên với những cái đấy thì chúng ta cũng phải học hỏi. Và tất nhiên nếu mà chúng ta không trở thành một chuyên gia cực kỳ kinh thì ít nhất là chúng ta cũng phải hiểu về nó. Và chúng ta phải truyền thông trên tất những đa kênh, truyền thông đa kênh. Và tất nhiên là chúng ta phải đi học rồi. Và các bạn nhớ mà tôi cũng khẳng định cho các bạn là những khóa học ở bên ngoài người ta bảo thế này thì ok, chúng ta chỉ là nền tảng cơ bản đầu tiên thôi. Còn về nhà thì các bạn sẽ phải hiểu theo cái tập khách hàng của các bạn chứ, bạn phải trải nghiệm vào nó chứ. Và tất nhiên để muốn trải nghiệm đấy thì chúng ta phải làm cái gì ạ? Đó là chúng ta mất tiền. Tôi thề các bạn là chắc chắn mất tiền là cái chắc, chứ làm gì có thằng nào mà dạy phát là thành đỉnh luôn giàu ngay, làm gì có, không bao giờ có. Nên là chúng ta khẳng định lại một câu nữa là khi những kỹ năng đấy thì chắc chắn chúng ta phải học. Đến tôi còn phải đi học cơ mà, đúng không? Và tất nhiên là biết nhiều thì nó sẽ tốt, đúng không ạ? Ok, thì đây là một trong những cái tiêu chí mà tôi cũng rất mong muốn là nói cho các bạn về tổng quan hình dung về cái nghề thiết kế đồ họa là như thế nào. Và đây là những câu hỏi tôi đã liệt kê và tổng hợp lại. Hy vọng rằng còn có những câu hỏi khác nó tốt hơn thì các bạn cứ comment xuống dưới. Và với 3 tiêu chí của tôi như tôi đã nói cho các bạn, nếu các bạn không có gì hãy add Zalo tôi bên cạnh. Tôi đã có mã quét QR bên cạnh rồi, add Zalo thầy Khánh. Ok, và thương hiệu của tôi là Design AZ, các bạn lên trên YouTube search biết ngay. Các bạn nhìn thấy không ạ? Ok, tiếp theo là 3 tiêu chí dưới là nó học theo nghề. Phần thứ hai là học theo gì? Phục vụ để làm công việc. Và thứ ba là kiếm tiền làm thêm.
Được chưa? Và chúng ta sẽ đi đến cái phần đó là những cái sản phẩm về hình ảnh và chúng ta chứng minh một cách thực tế hơn. Ok, tiếp tục cho các bạn xem. Đó, thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là những sản phẩm thực tế mà chúng ta sẽ được học. Và tất nhiên là tôi cũng chỉ đi một vài thôi chứ cũng không thể liệt kê hết được. Liệt kê hết dài lắm, cái video mà dài lắm, cái slide dài lắm mà nặng lắm. Thì các bạn nhớ cho tôi đó là những sản phẩm thực tế là như thế này. Muốn đi làm ngay phải làm được những sản phẩm thực tế. Bởi vì làm được sản phẩm thực tế thì mới có người thuê. Đúng không ạ? Và có người thuê thì người ta mới trả lương cho bạn thì bạn mới đi làm thiết kế đồ họa. Đúng không? Đơn giản như vậy thôi. Và các bạn nhớ một điều rằng là các bạn muốn tư vấn tôi muốn tư vấn cho bạn. Thế ok, mã quét QR tôi để viết trên. Phần thứ hai là gì? Tôi nói lại cho các bạn, đây là Zalo của tôi. Được chưa? Và Zalo tôi chính là 0903232722. Bên tay trái của bạn sẽ nhìn thấy một sản phẩm về giày. Ở giữa các bạn sẽ làm về một tờ của một cái menu trong một cái cửa hàng nhà hàng hải sản. Và Thuyca là một trong những sản phẩm tôi đã làm ở trong miền trong. Và tiếp theo một cái poster, và cái poster này là một cái poster về hãng giày cũng khá nổi tiếng rồi. Ok, các bạn có thể nhìn thấy cái điều đó. Và tất nhiên chúng ta có làm được không? Chúng ta làm được thì chúng ta đi làm. Đúng chưa? Ok, tiếp theo chúng ta sẽ chuyển sang trang số 2 tiếp theo. Thì đây là những cái gì ạ? Chúng ta cũng tương tự như vậy. Các bạn có thể thiết kế banner, thiết kế poster, thiết kế standee. Và đây là những cái tiêu chí. Các bạn có thể làm cho các loại ngành nghề như sau: giảm cân. Các bạn có thể làm cho đồng hồ. Các bạn có thể làm cho nước hoa. Được chưa? Rất nhiều ngành nghề. Và nhớ nhá, đối với người thiết kế đồ họa của chúng ta thì cái nghề gì chúng ta thiết kế cũng phải đẹp. Cái nghề gì chúng ta cũng phải thiết kế bắt mắt. Chứ không phải bảo thôi em chỉ muốn em thiết kế rất hợp với phong cách của làm đẹp thôi, còn cái phong cách mà làm những cái khác em không làm được. Vậy thì không. Bạn nhớ một điều cho tôi là đồ họa chúng ta phải làm được hết tất cả ngành nghề, và làm ngành nghề nào cũng ok. Được chưa? Ok, tiếp theo chúng ta sẽ chuyển sang làm về xe. Chúng ta làm về bất động sản, chúng ta làm về nước xả vải. Được chưa? Thì đây là những cái giá trị. Thiết kế là phải bắt mắt, thiết kế là phải có sắc độ, nhìn nó phải có chiều sâu thì mới ok được. Đúng không ạ? Tất nhiên có những người này đặt ra tiêu chí như tôi đã nói với bạn rồi. Đây là những sản phẩm của học viên thì có những người chê, nhưng có những người khen. Nhưng cái quan trọng cuối cùng là gì? Tôi đang làm cho một sản phẩm, nhưng cái sản phẩm đấy hợp với hàng nghìn con người chứ không phải hợp với 1-2 con người. Vậy thì tôi sẽ chọn số đông. Các bạn nhớ nhá. Và thiết kế sau này chúng ta cũng phải bỏ qua những cái thứ mà góp ý tiêu cực. Bởi vì sao? Đau đầu lắm. Trong khi đó chúng ta còn phải làm gì? Chúng ta phải làm được nhiều sản phẩm hơn, chúng ta phải kiếm được nhiều kinh tế hơn, đúng không ạ? Ok, vậy chúng ta hãy suy nghĩ tích cực và chúng ta đi tìm, nếu chúng ta thiếu cái gì thì chúng ta học cái đấy mà. Ok, tiếp theo chúng ta sẽ tiếp đến những cái sản phẩm như thế này, đúng không? Làm cho mỹ phẩm, làm cho, và tất nhiên khi các bạn xem từ đầu đến cuối thì các bạn sẽ thấy là có rất nhiều giá trị về bố cục. Bố cục của chúng ta là gì? Đó là bố cục trong khung, ngoài khung, bố cục chuyển êm vào nền, bố cục về lượn sóng, rồi bố cục tự do. Có rất nhiều thể loại bố cục, thì những cái phần này tôi sẽ chia sẻ trong cái khóa học của tôi dành cho các bạn. Và các bạn lưu ý cho tôi là chúng ta sẽ được hợp thức hóa toàn bộ giá trị về hàn lâm của thiết kế đồ họa là gì. Thật sĩ nói thật cho các bạn biết là có nhiều người đi dạy nhưng mà chắc gì đã đi làm, đúng không ạ? Vậy tôi hỏi bạn nhé, bạn đi học đấy, bạn là một tờ giấy trắng, tôi thích vẩy cái gì nên chẳng được, nhưng mà sau một thời gian xong bạn có đi làm được đâu. Vấn đề là ra ngoài, ôi hóa ra em không thực tế lắm, ôi hóa ra em thiếu cái này lắm, có phải chết không? Và tôi đã nói rồi, sau khi bạn xem xong cái video của tôi hình dung cho các bạn về cái ngành đồ họa thì bạn có thể học tôi, và các bạn có thể học bất cứ ai, nhưng vấn đề là gì, người đó có đi làm không nhá, và có thực tế không, đúng chưa? Thực tế là không phải là từ ông ấy nói, không phải từ thầy Khánh nói, mà hãy nghe những cái người mà người ta đi làm rồi đấy, người ta nói cho thì mới đúng được, đúng không ạ? Ok, tất cả mọi thứ đều phải có dẫn chứng. Các bạn vào bệnh viện, bạn muốn mua thuốc thì bạn cũng phải có một cái gọi là gì, thông báo kết quả bạn bị bệnh như thế này, bệnh như kia, đúng không ạ? Thì bạn mới có giá trị, đúng không ạ? Bạn muốn đi may một cái sản phẩm về thời trang thì bạn phải có số đo, nó phải có dẫn chứng, tất cả mọi thứ thì chúng ta mới đạt được. Ok, tiếp theo chúng ta sẽ có những sản phẩm liên quan đến về kính mắt, liên quan đến trà, rồi liên quan đến nước hoa, liên quan đến bỉm, liên quan đến tóc. Các bạn nhìn thấy đó, có rất nhiều tiêu chí sản phẩm. Và tất nhiên chúng ta làm càng nhiều thì càng tốt mà, đúng không ạ? Thì các bạn cứ nhìn sơ bộ đi, chúng ta đều có tiêu chí gì. Tôi nói thật cho các bạn biết là tôi cực kỳ bây giờ sau khi đến lúc mà tôi đi làm 20 năm, tôi biết rằng là những cái mà hồi xưa thầy cô chỉ tôi từ trong trường mỹ thuật, họ cực kỳ quan trọng. Đó là sắc độ, đó là tỷ lệ, đó là nét mảng biểu trưng, là những cái thứ đấy. Về sau bây giờ tôi biết là hóa ra là những cái thứ mà thầy cô giáo chỉ lần trước nó lại cực kỳ quan trọng đối với thiết kế ngày hôm nay. Và tất nhiên bạn yên tâm một điều rằng là tôi sẽ chia sẻ với các bạn này không giấu một tí gì đâu nhá. Ok, giấu để làm cái gì, đúng không ạ?
Chúng ta đưa cho nhau những năng lượng tốt thì không được, còn chưa được, không chi là còn giấu giếm về em gì ạ. Nếu chúng ta có khả năng ok các bạn làm nghề, thế thôi. Tiếp theo chúng ta sẽ đi đến mỹ phẩm rồi, những cái tiêu chí làm cho về mỹ phẩm này, làm cho đồng hồ này, làm cho người đẹp này đấy, thì tất nhiên các bạn sẽ nhìn thấy ở trên một số ngành nghề trên thị trường bây giờ làm cái gì sản phẩm nó cũng bay bắt. Ok, làm được không, hiệu ứng được không? Tôi đã từng có rất nhiều những học viên đi đến công ty, người ta nói vào em ơi, em có làm được hiệu ứng này không? Nếu làm được này thì về công ty, còn nếu không vào thì xin lỗi em, ok tôi chọn người khác nha. Các bạn hiểu cái này chưa? Ok, tiếp theo chúng ta sẽ chọn xuống dưới nữa. Đấy, các bạn có thể làm cho xe, các bạn làm cho áo con, các bạn có thể làm cho nước tăng lực. Đấy, tôi thì xin nói các bạn là tôi rất là thích cái nước tăng lực bỏ hút nên là tôi cũng cho vào luôn. Được chưa? Và tất nhiên là những cái tư liệu này thì tôi cũng đều có để cung cấp để cho các bạn có những sản phẩm thực tế nhìn nó kỹ hơn và làm nó tốt hơn, được không ạ? Và tất nhiên trong cái giá trị này nó có cả giá trị về thiết kế, về bố cục, hiệu ứng và màu sắc, blend màu như thế nào thì chúng ta sẽ dạy hết. Và tất nhiên những ngành nghề học của chúng ta nó sẽ có gì á? Ví dụ Photoshop, Illustrator, InDesign, Corel Draw, UI UX. Đó là những thứ mà tôi dạy, và tôi dạy cả Animate, đó là những cái quảng cáo động trên thang máy, trong thang máy của các bạn, rồi những cái quảng cáo đã từ đường phố và làm những cái slide theo kiểu hiệu ứng tốt hơn một tí, chứ không phải là Premiere và After Effects nha. Đấy là thiên về phim. Ok. Tiếp theo các bạn sẽ nhìn thấy xuống dưới một lần nữa thì ok, tôi có một cái bộ, tôi hình dung cho các bạn thôi. Đây là một cái bộ nhận diện thương hiệu, nó có từ logo đến về card visit, phong bì thư, tiêu đề thư, rồi nó sẽ có hộp, nó có túi đựng. Đấy là các bạn hình dung về cái bộ nhận diện thế nào. Nhưng đây là bộ nhận diện về văn phòng, còn bộ nhận diện liên quan những cái ngành nghề khác thì lại khác. Ví dụ bảng biển tôi chưa đưa vào. Và hiện tại bây giờ tất cả các tỉnh thì người ta vẫn là liên quan đến việc mà làm những bảng biển để cửa hàng như thế nào. Đó thì cái đấy là sẽ học về Corel nhé, các bạn nhớ nhé, thì tôi cũng dạy luôn cái việc đó. Rồi tiếp theo thì các bạn nhớ một điều rằng là sau khi tôi hình dung cho các bạn rồi, để quyết định cho việc đăng ký một cái khóa học thì tôi khuyên các bạn trước khi đăng ký hãy vào xem kênh của tôi đã, xem thầy Khánh dạy như nào, có hợp với phong cách không, và cái này có đáng tin không. Ok, vào đó đi, xem kỹ đi. Đấy, đây là kênh của tôi. Và tất nhiên kênh này của tôi chắc chắn là nó sẽ liên quan số điện thoại của tôi rồi. Trên những cái bài giảng video của tôi dài từ 1 đến 2 tiếng, rất là dài. Tôi là người dạy dài nhất YouTube bây giờ về đồ họa ở Việt Nam. Tôi cũng nói luôn, không phải là theo kiểu chúng ta phải ôi nói quá, không cần phải nói quá, nói đúng luôn. Được chưa? Tôi là người dạy dài nhất hiện tại bây giờ trên YouTube về đồ họa ở Việt Nam nhá. Những video của tôi dài luôn là 1 đến 2 tiếng. Nói quá kỹ luôn. Được chưa? Ok, hy vọng rằng những cái kiến thức này sẽ đem lại cho các bạn những cái nền tảng và các bạn sẽ làm được cái công việc của mình. Nhưng trước khi tôi cũng nói lại, trước khi mà đăng ký thì các bạn xem kỹ trước đi, rồi hãy đăng ký nhé các bạn nhé nha. Và các bạn đừng quên là ở trên đây tôi có cái gì Zalo của tôi, các bạn có thể add Zalo của tôi để tôi có thể tư vấn cho các bạn đúng nghĩa. Được chưa? Và các bạn khúc mắc cái gì, thậm chí các bạn không học tôi, bạn có thể add Zalo tôi để làm gì? Bạn gửi lại tin nhắn cho tôi để tôi biết rằng là bạn đang suy nghĩ gì, tôi sẽ tư vấn cho bạn về cái nghề của các bạn, được không ạ? Ok, và tiếp theo một lần nữa thì các bạn nhìn vào đây cho tôi, đó là gì ạ? Đó là tôi nói lại, đây là một khóa học là cực kỳ hoàn hảo về online. Tôi dạy online nha, các bạn nhớ nha. Và tất nhiên tôi có tiêu chí dành cho cái việc online nó đầy đủ chất lượng và nó đem lại cái kết quả cực kỳ tốt cho các bạn được. Và các bạn nhớ một điều rằng là chúng ta đấy, ví dụ như cái tôi cũng nói luôn là trong cái phần mà thiết kế của tôi làm rất là đơn giản, chả có hiệu ứng gì, bởi vì chúng ta sẽ quan trọng là tai nghe, mắt thấy, và chúng ta sẽ nhìn thấy cái gì quan trọng nhất là chúng ta phải thưa gọi. Các bạn nhìn chưa? Và đây chúng ta sẽ bắt đầu ngay trong ngày hôm nay và đăng ký là tư vấn miễn phí. Nhớ nha, hôm nay tôi có thể tư vấn cho bạn miễn phí. Ai xem cái video này lần đầu tiên cũng coi như là chúng ta biết được cái thông tin của tôi thì tôi sẽ cho miễn phí cái này, vì tôi sẽ tặng cho bạn những cái phần tư vấn nó cực kỳ sát nút về cái ngành thiết kế đồ họa của chúng tôi. Ok, và sau khi mà các bạn hiểu về thiết kế đồ họa như này rồi thì tôi nói lại là một lần nữa là tất cả những câu hỏi vừa rồi tôi liệt kê cho các bạn để các bạn hình dung nghề đồ họa là gì. Phần thứ hai, các bạn sẽ thấy rằng đây là một cái khóa học cực kỳ quan trọng nếu mà chúng ta quyết định liên quan đến việc gì phục vụ cho nghề, theo nghề, thứ hai theo công việc, thứ ba là kiếm thêm, thì các bạn hãy liên hệ với tôi, add Zalo của tôi và nhắn tin cho tôi để tôi có thể tư vấn cho bạn một cách đúng nghĩa nha, và tư vấn miễn phí. Ok, video cũng đã rất là dài, nói cũng đã rất là nhiều rồi, thì cũng hy vọng rằng là nó sẽ đem lại những cái hình dung cho các bạn, và chúc các bạn may mắn trong một ngày làm việc, và hy vọng rằng chúng ta sẽ có cơ hội làm việc với nhau. Ok, bye bye, xin hẹn gặp lại các bạn. Và đừng quên nhá, tôi sẽ để cái video này luôn luôn ở trang chủ của kênh YouTube của tôi.
Và tôi cũng nói luôn là tôi sẽ để cái video này và tôi sẽ cắt ngắn lại và để một tí nhạc cho nó sinh động, để làm gì nên trên cái TikTok của tôi nó sẽ tuyệt vời hơn. Và các bạn đừng quên hãy dành cho tôi một sự ủng hộ, đó là gì? Một cái tim, một cái comment, và hãy follow và subscribe kênh của tôi để tôi đạt những cái cột mốc, có nhiều cái kiến thức, nhiều những chia sẻ, nhiều những cái tip nhỏ để chia sẻ cho các bạn về đồ họa, cho các bạn, hy vọng rằng giúp được công việc cho các bạn. Bye bye và hẹn gặp lại. Chúc các bạn may mắn trong cái tháng 11 rực rỡ ngày hôm nay. Tất nhiên 11 hôm nay, nhưng 10 tháng 11 hôm nay, nhưng có thể là 11 của rất nhiều tháng về năm sau nữa. Hãy coi như video này là video cực kỳ mới, và thầy Khánh luôn luôn nói và làm nghề cực kỳ nhiệt huyết nhé, các bạn nhớ nhá. Bye bye, hẹn gặp lại. Và cũng nói lại một lần nữa là số của tôi là 0903 23 27 22 nhé, các bạn nhớ nhá. Bye bye, hẹn gặp lại các bạn.